Hello, hello. Me. Um, Tiếng Anh thì Philip không biết nói tiếng gì. I don't know how to say this, Con không biết nói cái này như thế nào. but I may or may not have forgotten about this. Như là con có thể hơi quên chuyện này tí. So, when Tim told me today, Và anh Thiện nói với con hôm nay. I was like, "Well, was it really last week? Why did it feel like 2 weeks ago?" Và con tự nghĩ là có phải là tuần này không, tưởng là tuần trước. So, I come home. Và khi con về đến nhà, I got some time to by myself, có một chút thời gian rảnh. and I opened the Bible. Và con mở quyển kinh thánh ra. Actually, I prayed, and then I prayed, and I felt like maybe God was leading me to Mark chapter 6, verse 17. Mark là gì ta? Mark Mark chapter đúng 6, verse 17. Đúng rồi. What? Mark Chapter what? chapter 6, verse 17. 17, right? It reads as this: For Herod himself had. Oh, sorry, it's 18. 18. For John had been saying to Herod, "It is not lawful for you to have your brother's wife." Read all of it and then I'll read it. Okay. So Herodias nursed a grudge against John and wanted to kill him, but she was not able because Herod feared John and protected him, knowing him to be a righteous and holy man. When Herod heard John, he was greatly puzzled to him. Finally, the opportune time came on his birthday. Herod gave a banquet for his high officials and military commanders of the leading men of Galilee. When the daughter of Herodias came in and danced, she pleased Herod and his dinner guests. The king said to the girl, "Ask me for anything you want, and I'll give it to you." And he promised her, with an oath, "Whatever you ask, I will give you up to half my kingdom." She went out and said to her mother, "What shall I ask for?" "The head of John the Baptist," she answered. At once the girl hurried to the king with the request, "I want you to give me right now the head of John the Baptist on a platter." The king was greatly distressed, but because of his oaths and his dinner guests, he did not want to refuse her, so he immediately sent an executioner with orders to bring John's head. The men went, beheaded John in the prison, and brought back his head on a platter. He presented it to the girl, and she gave it to her mother. On hearing of this, John's disciples came and took his body and laid it in a tomb. Và vào buổi chiều thì Philip ngồi cầu nguyện, xong rồi Philip mở kinh thánh ra và Philip đọc trong đoạn Mark đoạn 6 câu 18. Vì dân đã can rằng bệ hạ lấy vợ của em mình là điều trái pháp luật, nên Herodia căm ghét Giăng và muốn giết đi, nhưng bà không thể giết được, vì Herod sợ Giăng biết ông là một người công chính và thánh thiện, nên vẫn che chở ông. Vua thích nghe Giăng nói, dù mỗi lần nghe xong lòng vua thường bối rối. Vào dịp sinh nhật, Herod mở tiệc chiêu đãi các cận thần, các sĩ quan và những nhân vật quan trọng trong miền Galilee. Con gái Herodia vào nhảy múa làm hài lòng Herod và khách dự tiệc, nên vua nói với cô gái, hãy xin bất cứ điều gì con muốn, trẫm sẽ cho. Vua lại thề, bất kỳ điều gì con xin, trẫm cũng sẽ cho, dù một nửa vương quốc của trẫm. Cô gái đi ra hỏi mẹ, con nên xin điều gì?
Mẹ cô gái nói, cái đầu của Giăng Baptist. Lập tức nàng vội vàng trở vào và tâu với vua: con muốn đệ hạ cho con cái đầu Giăng Baptist để trên mâm ngay bây giờ. Vua đau lòng lắm, nhưng vì lời thề và vì khách dự tiệc, vua không muốn thất hứa. Vua liền sai một đao phủ đi và truyền đem đầu Giăng đến. Người ấy vào ngục chặt đầu Giăng, rồi để đầu trên mâm và trao cô gái. Cô gái trao cho mẹ mình. Cái môn đồ của Giăng nghe tin, đến lấy xác người và chôn trong mộ. So this is the passage I basically read. Okay. The what I was supposed to preach today was about faith. Và điều mà con muốn nói hôm nay là về đức tin. Can you guys see any faith in Và, that passage? Mọi người có thấy có điều gì nói về đức tin trong cái đoạn kinh thánh vừa rồi? Maybe like Harold Broly, maybe Harold's powerful boast that he'll give up half his kingdom, Có phải là như vua Herod để nói rằng ông ta sẵn sàng bỏ ra nửa cái vương quốc của mình? Honestly, I was just praying right up to the deadline, and I just felt peace. But in my mind, I'm just, what am I supposed to say? Maybe. Và ra thì cả buổi chiều thì ông ngồi cầu nguyện cho đến giờ nhóm, và cuối cùng thì con cũng có một sự bình thản, nhưng mà vẫn không biết là mình nên nói gì. Like, I feel like God kind of like, so like if you like, how to describe it, like if I back out now, it's like I didn't have faith. But if I step up right at this moment and spoke, maybe with that sincere faith of standing out, God might do something. Và trong lúc mà cầu nguyện rồi thì con cảm thấy là nếu như mà bây giờ mà mình không lùi lại thì mình cảm thấy là không có trung tín với Chúa, cho nên là bây giờ thì quyết định là bước lên với cái lòng thành tín của mình, nói về những gì mà Chúa đặt để ở lòng. And so far I still feel at peace, but I'm not sure what to say right now. Và bây giờ thì vẫn cảm thấy rất là bình thản trong lòng, nhưng mà vẫn chả biết nói gì cả. Thank you guys, but no, let's continue. Cảm ơn, và nhưng mà chúng ta hãy tiếp tục. I feel like God might really like, I think it's because like maybe part of like my calling might be to like preach to people, so I feel like like something Preach it, bro. Preach it. something something's right, something's right. Và trong lòng con thì con cảm thấy là cái kêu gọi của Chúa đối với con là để được nói giảng lời Chúa, và nó là một cái gì đó mà cảm thấy rất là đúng trong lòng con. So I just want to like, I guess, testify today, like step out, preach. Và đó là những gì mà con muốn làm chứng hôm nay là đứng lên đây và giảng. And I just okay, just connected the dots. Tomorrow guys, something is happening at 7:30. Và mọi thứ như là liên kết với nhau, và ngày mai thì 7:30, 7 giờ. Oh. You gonna preach it? Woo! Amen. Honestly, yeah, like, so like regarding faith, I guess there's a time for like
I'm not sure how to say it. Like, sometimes with faith, you can like, it's not like abuse, but like you can just, it's sometimes like abuse. Um, sometimes with faith, you could delude yourself into thinking. Và đôi khi thì từ cái lòng tin mình có thể dễ bị tin tưởng nhầm và thành cái gì đó. So like, I don't know about you guys. Maybe some people might suffer from a lack of faith. Sometimes people like me might suffer from too much faith. Và In con a không biết sense. mọi người như thế nào, nhưng mà có khi thì con cảm thấy mình có quá nhiều lòng tin, Like quá nhiều đức tin. like you feel like you're good. You're here. You're in the right place. But what's actually happening is that you were progressing much faster than you of old, but you got complacent. Và nhiều khi con cảm thấy giống như là mình đã đến đích rồi, mình đã ở đây rồi, nhưng mà thực ra thì nó lại là một cái sự di chuyển quá nhanh trong cái đức tin, và giống như cảm thấy mình nhu nhược. Like, I give you an example. Let's say you believed in God, you trusted in Him, and He helped you overcome a certain issue. Và lấy ví dụ như là khi mà mình tin Chúa và mình cầu nguyện và Chúa giúp mình vượt qua một cái nan đề nào đó. And then so your mind changes and you see that small issue, it's not an issue anymore. Let's look at the bigger issues. Và chỉ mình thay đổi, và mình nhìn cái vấn đề nhỏ đó không còn như là một cái vấn đề nữa, và mình nghĩ tới một vấn đề lớn hơn. And so we slowly start to treat perhaps our ability to do to solve the smaller problems as if it's from our own power or our own strength. Và khi đó thì mình bắt đầu cảm thấy tự cao, và mình nghĩ là mình có thể tự xử lý những cái vấn đề nhỏ bằng chính cái sức lực của mình. I guess this has happened to me actually, now that I think about it, very recently. Và khi con nghĩ đến điều này thì nó là một điều mà đã gần đây xảy ra với con. I don't know how much time I have, so maybe story is a good idea. How much time do I have? Just keep going. Okay, so basically, so I don't. So recently I brought a new laptop. Và gần đây thì có mua một cái laptop. I needed it for school. Và con cần cái laptop đó cho việc học. But when I checked it, I used it, I realized in shock that it only had 4 RAM. Và khi con mua và sử dụng nó thì bất ngờ là nó chỉ có 4 RAM. I don't know about you guys, but 8 RAM is like the bare minimum in this day and age. Và
cái máy đó có 4 RAM thôi nên là nó không có đủ, bởi vì bình thường bây giờ thì nó đã gấp đôi như vậy rồi. And so, I was like, you know what? I'm gonna try to use it. I'm gonna try to overcome this problem. Và con tự nghĩ mình sẽ cố gắng sử dụng cái máy này. You know, like I'm good at computer stuff. I can do this, you know. Và con nghĩ là con khá giỏi về những cái việc máy tính này nên là con có thể sử dụng được. So I stayed up all night, basically, trying to get this working. Và con thức cả đêm để cố gắng làm cho cái máy này nó hoạt động được. And the end result was in the morning, Và kết quả là vào buổi sáng, just before I went, trước khi mà con ngủ dậy, it was working, thì cái máy nó hoạt động được. but a new problem arose. Nhưng mà từ đó thì lại có một cái vấn đề khác. And so I didn't know what to do, you know, lack of sleep, and it's late. Và lúc đó thì con chả biết làm gì cả, bởi vì và con thấy là nó hơi muộn nên là hơi ngủ tiếp luôn. Thinking back, I actually didn't even ask God for help. Và nghĩ lại thì trong lúc mà con cố gắng sử dụng nó, con cũng không có hỏi Chúa giúp đỡ. And so I decided to just wing it. I had really no other option. Và cuối cùng thì chọn là làm đại luôn, tại vì không có cách nào khác. So I went to class, Và sau đó thì đi đến trường, đến lớp. and I sat there basically doing nothing because I couldn't even use it. Và cuối cùng thì ngồi đó cả ngày không làm gì cả, tại vì cái máy không sử dụng được. Very humbling experience. Đó là một cái trải nghiệm rất là khiêm tốn. Yeah, so you know, I guess that's what I really want to impart to you guys today. Like faith, there's principles and like there's principles of faith. Và cái điều mà con muốn chia sẻ về hôm nay là nó có cái đức tin và những cái nguyên tắc của đức tin. But one of them is don't be cocky. Một trong những cái nguyên tắc đó mà con nhận ra là không nên tự cao. 'Cause like, yeah, just that's really all I want to say. Thank you guys. Và đó là những gì mà con muốn chia sẻ. Cảm ơn mọi người.